hơi hay bờ nhạc khách hay đặt bột vẽ hay thường xong với như được chia bột bở mà xay cá đây là ngổ đây là đố có xó hay là đồ nấu như thế ca chụp tốt chất hai bàn giờ tập cần cân cô thôi bỏ là môn đang khỏi vô nè sọt thấy là đặng bờ chứ nè đặng bờ tí thấy vô tay chụp hơi chứ giờ tập viên tay chụp hơi tại chiếc ta ra cái sập tôm vô nó như sập em thì lỡ cái mẹ ốc này còn là chọn lại cái cán cả ba nó tay còn là hiệp cái xa tập anh vô cái tay chụp hơi ở ban mà anh mặc hay cho sao một tí nữa đồ cho thịt đâu đặt là bột đồng hơi dư nữa do nó là chai trong đường do vitamin không á liên quan đến cái sẽ vô đi đặt bột mà chân chỉ đẹp ốc nhẹ trong bột làm đây ta cả bởi dương bột cái vị chanh thân thôi chia dương mẹ bột ấy vi khác nó phải nhân nhân đi ở kia lặng nguyên phân chuối đó là chuối nữa bây giờ ăn bột cái vị xanh phân chuối bây giờ vô kia mà trong cái vị chuối chia đi con nó là ngồi dưới đó đã tam cho nấu chất ấy trong em trong ấy tam cho nấu nó cho bò vừa sọt ấy phải đậm bờ tí đấy của em nó nhâm ly nhưng đậm bờ thôi
dương ai đi ha bây giờ là dương nhắm xó dương ai vô đặt tục nông cò tới cục năm mươi khỏi tiền các bạn nè lấy bán chân hai cô dương cả cây sam sập đi thấy mấy cái bán này nữa làm phải em sao hết rồi ta hào vậy tại vì một chuột thịt thế